bạn ha. Hôm nay tục lên cây 100 màu xanh nha các bạn. Mình đang cắt đất dây quá trời xa luôn phải. Ở đây là đội máy kéo nè. Mình đang chở lưới vô nha các bạn. Chu ruộng đi hối gì các bạn. Hối máy kéo đang chở lúa ra kịp. Rồi má đang chạy lên luôn các bạn ơi. Chút xíu nó cũng rồi luôn rồi nha các bạn. Chắc cũng chuẩn bị xuống máy rồi. Chị An ha. Xíu nó xong rồi các bạn. Để mình phải xuống máy luôn nha. Trúng quá à. Ủa vậy trong có 25 bao hả? 31 bao. Ê, cái này đài thơm bạn ơi, đài thơm của Út Ngọc này có cầm có 26 bao công à. 26 bao à? Nghe nó nghe mốt. Đấy có chú gì chú? Con này nè. Dạ. Công nhiêu bao anh? Chắc cũng khoảng 24 bao á. 24 bao ha. Đài thơm ha. Bao coi 60 à. Bao này bao bự chứ bộ. Ê. Gì nghe. Xong mới ra rồi. Tổng nó vô hả luôn. Vô luôn không? Trong có lùi vô luôn không? Rồi má đang chạy vô chuẩn bị xuống phà nha các bạn. Quá trời cái bụi trúc nè, dưới bụi trúc vậy.
quá hẹp. Cái đụng đó. Quay không? Phà mới mua luôn các bạn ơi, phà mới mua xài dụng đây luôn nha, mới chát luôn, quá đẹp. Trọng chạy vô lỗ không đi rồi. Gì hết rồi. Đo vừa đủ luôn, cho dư miếng nào.